Trường đại học FPT vừa phát thông báo liên quan đến ông Nguyễn Thành Nam, khẳng định không tham gia biên soạn, phát hành cuốn sách truyện Bố Thành, lời kể mới về ánh sáng. Sau khi ông Nguyễn Thành Nam bị cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Hà Nội khởi tố, bắt tạm giam, trường đại học FPT đã phát thông báo khẳng định ông Nam không còn tham gia quản lý, giảng dạy tại trường và các quan điểm trong cuốn sách truyện Bố Thành, lời kể mới về ánh sáng không đại diện cho nhà trường. Theo thông báo, những năm gần đây, ông Nguyễn Thành Nam không tham gia công tác quản lý, không giảng dạy các môn lịch sử hoặc tư tưởng Hồ Chí Minh tại trường đại học FPT. Ông cũng đã có đơn xin từ nhiệm chức vụ Phó Chủ tịch Hội đồng trường nhiệm kỳ 2022 đến 2026 và đã được miễn nhiệm. Trường khẳng định không tham gia quá trình biên soạn, thẩm định, xuất bản hay phát hành cuốn sách truyện Bố Thành, lời kể mới về ánh sáng. Mọi nội dung trong cuốn sách cũng như các phát biểu liên quan là quan điểm cá nhân của tác giả, không đại diện cho chủ trương, quan điểm của nhà trường và trường đại học FPT phản đối những quan điểm này. Nhà trường cho biết đã rà soát, gỡ bỏ các nội dung chia sẻ của ông Nam về chủ đề lãnh đạo kiểu Cụ Hồ, bản lĩnh doanh nhân Việt tại một hội thảo dành cho doanh nhân. Đồng thời, hội đồng trường đã họp kiểm điểm, rút kinh nghiệm nhằm tránh để xảy ra các sai phạm tương tự, khẳng định luôn tuân thủ quy định pháp luật, tôn trọng các giá trị lịch sử, văn hóa và truyền thống dân tộc. Liên quan vụ việc, ngày 7 tháng 7, Công an thành phố Hà Nội cho biết cơ quan an ninh điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Nguyễn Thành Nam, sinh năm 1961, trú phường Giảng Võ, Hà Nội và Trần Việt Anh, sinh năm 1993, trú phường Giảng Võ, Hà Nội. Theo cơ quan điều tra, hai bị can bị cáo buộc đã làm, tàng trữ và phát tán nhiều video clip cùng cuốn sách truyện Bố Thành, lời kể mới về ánh sáng có nội dung xuyên tạc lịch sử các cuộc cách mạng, đường lối, chủ trương của Đảng, Nhà nước, xúc phạm Chủ tịch Hồ Chí Minh, Đại tướng Võ Nguyên Giáp và nhiều lãnh đạo Đảng, Nhà nước. Cơ quan an ninh điều tra xác định hành vi của Nguyễn Thành Nam và Trần Việt Anh có dấu hiệu phạm tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam theo điều 117 Bộ luật hình sự. Các quyết định tố tụng đã được Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội phê chuẩn. Hiện vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra tiếp tục mở rộng điều tra để làm rõ hành vi của các bị can và những người có liên quan theo quy định của pháp luật.